con dân nước Việt luôn sẵn sàng hiến dâng tất cả vì độc lập tự do, vì sự toàn vẹn non sông gấm vóc. Tổ quốc chỉ một lời hiệu triệu sẽ có triệu triệu lời hồi đáp, bởi tất cả những trái tim Việt Nam vẫn đang lắng nghe Tổ quốc gọi tên mình.